Mới đây, ca sĩ Tùng Dương bất ngờ đeo cánh thiên thần và hát ca khúc Bolero Hai Mùa Noel trong đêm nhạc kỷ niệm Giáng sinh Imagine tại Hà Nội. Mục đích Tùng Dương là để chứng minh anh có thể hát được dòng nhạc Bolero. Tuy nhiên, Tùng Dương đã nhận phải nhiều nhận xét tiêu cực và bị rất nhiều cư dân mạng chê bai. Nhiều người cho rằng Tùng Dương chê nghe Bolero là thụt lùi, tại sao còn hát cho khán giả nghe? Vì cách đây vài tháng, Tùng Dương từng gây bão dư luận với phát ngôn gây sốc. Già trẻ lớn bé mà đều đắm đuối với Bolero thì đúng là một sự thụt lùi. Phát ngôn này đã khiến cho nhiều nghệ sĩ và người hâm mộ vô cùng bức xúc.